Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề chuyện ngôn tình, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện đầy hấp dẫn. Chuyện ngôn tình, không quay đầu lại, tác giả Nguyệt Vi tiểu thố. Chương 1, bất ngờ. Sau khi chụp xong phim X-quang, bác sĩ nói với tôi rằng tôi đã bị gãy xương cánh tay phải. May mắn là vết gãy không quá nghiêm trọng, nhưng vẫn cần phải cố định trong vòng 1 tháng, sau đó là khoảng thời gian tập vật lý trị liệu để phục hồi chức năng. Cầm tấm phim trên tay, tôi bước chậm rãi ra khỏi phòng điều trị, bất chợt nghe thấy tiếng khóc nức nở khe khẽ vọng ra từ bên trong. Em cũng không biết sao lại thế này, cái cô đó tự nhiên xuất hiện, em không thắng kịp nên. Tiếng khóc nghẹn ngào xuyên qua màn rèm, tôi ngồi lặng lẽ trên mép giường bệnh, yên lặng chờ y tá khoa cấp cứu đến để sát trùng và băng bó vết thương. Không sao, một giọng nam ôn hòa vang lên từ phía bên kia rèm. Bây giờ, người ta toàn đi không nhìn đường, không phải lỗi của em đâu. Cô ta cũng không sao, chưa chết, em đừng sợ. Nếu cô ta muốn vòi tiền thì anh sẽ ra mặt giúp em. Giọng nói đó quá đỗi quen thuộc với tôi bạn trai tôi, Nghiêm Tuân. Người mà anh ta nói rằng, đi không nhìn đường, cũng không chết, muốn vòi tiền, chính là tôi. Người lái xe điện đụng chúng tôi lại là cô đàn em khoa dưới của anh, Dư Quả Nhi. Còn tôi, lý do đến đây tìm anh, vốn là để tạo bất ngờ cho ngày kỷ niệm 7 năm yêu nhau của chúng tôi. Tôi biết đến Dư Quả Nhi vào tháng trước, trường của tôi và Nghiêm Tuân cách nhau 1 giờ rưỡi đi xe, cơ bản chúng tôi chỉ có thể gặp nhau mỗi tuần 1 lần. Anh có một căn nhà nhỏ gần trường nên phần lớn thời gian tôi đều sang bên đó. Hôm ấy, lúc 11 giờ đêm, anh xuống cửa hàng tiện lợi dưới lầu để mua đồ uống cho tôi, nhưng vô tình cầm nhầm điện thoại của tôi. Điện thoại của chúng tôi giống hệt nhau, từ màn hình khóa đến mật khẩu thanh toán đều giống, đó là ngày kỷ niệm của chúng tôi, XX0702. Vì vậy, dù lấy nhầm điện thoại, anh vẫn có thể trả tiền mà tôi không hề lo lắng. Ngồi trên sofa xem tivi, đột nhiên điện thoại của anh sáng lên. Tôi tiện tay cầm lên và nhìn thấy dòng tin nhắn, Quả Quả đáng yêu, đã ngủ chưa hi hi. Tôi nhìn chằm chằm dòng chữ đó, lòng trầm ngâm. Tôi nhập mật khẩu định mở điện thoại ra nhưng 2 lần đều bị nhắc nhở rằng mật khẩu không chính xác. Hóa ra anh đã thay đổi mật khẩu. Khi anh trở về, tôi giơ điện thoại của anh lên trước mặt. Anh sửng sốt rồi giải thích, mọi người nói rằng không nên dùng ngày kỷ niệm làm mật khẩu, dễ có chuyện không hay. Anh tắt điện thoại rồi kéo tôi vào lòng, nói thêm, đó là đàn em của anh. Chắc chỉ hỏi về luận văn thôi. Thái độ che giấu và căng thẳng của anh khiến tôi đoán ra vài điều. Tôi chỉ không muốn thừa nhận rằng người bạn trai ở bên tôi suốt 7 năm nay, giờ đây đã rung động với người khác. Điều đó khiến tôi không cam tâm. Tôi và Nghiêm Tuân quen nhau từ thời trung học, mùa hè năm lớp 11, khi kỳ học bù bắt đầu, trong không khí căng thẳng chuẩn bị bước vào năm lớp 12. Các bạn nam trong lớp tổ chức rút thăm, ai bốc trúng tên bạn gái nào thì phải viết thư tình cho người đó. Kết quả là hôm sau, không ai viết, chỉ có anh ngốc nghếch mang thư tình đến. Lá thư duy nhất mà cả lớp truyền tay nhau đọc, suýt nữa còn kinh động đến giáo viên. Nữ chính trong lá thư đó chính là tôi. Sau khi tan học, anh rụt rè, lo lắng gọi tôi ra ngoài. Đầu tiên là ngượng ngùng xin lỗi. Sau đó nhìn thẳng vào mắt tôi và nói, thực ra đây không phải trò đùa. Tôi ngơ ngác nhìn anh, trầm nguyện, tôi rất thích cậu. Cậu có thể, chuyện đó. Anh hít sâu một hơi, làm bạn gái tôi được không? Tôi ngẩn ngơ hồi lâu, mãi đến khi chuông vào lớp vang lên mới cúi đầu, nói khẽ, được. Khi nhận được câu trả lời, khuôn mặt lo lắng của Nghiêm Tuân bỗng tươi như nở hoa. Nhân lúc thầy giáo chưa đến, anh đột ngột bước tới, nhẹ nhàng ôm tôi và thì thầm vào tai, vậy sau này xin hãy giúp đỡ nhiều hơn, bạn gái. Lá thư tình vốn là trò đùa đó, tôi vẫn còn lưu giữ. Tôi luôn tin rằng tình cảm của tôi và Nghiêm Tuân là tốt nhất, cách dốc 7 năm chẳng thể tồn tại giữa chúng tôi. Dù hai trường đại học của chúng tôi ở 2 thành phố khác nhau nhưng chúng tôi lại được cử đi học nghiên cứu sinh ở 2 trường trong cùng một thành phố. Thực ra, Nghiêm Tuân có thể được cử đi học ở trường khác, nhưng khi nghe tôi sẽ học nghiên cứu sinh ở thành phố này, anh kiên quyết từ bỏ ngôi trường kia để đến học ở đây. Anh nói không muốn yêu xa với tôi nữa. Hoàn cảnh gia đình Nghiêm Tuân tốt hơn gia đình tôi. Mới học năm 2 nghiên cứu sinh, bố mẹ anh đã mua cho anh một căn nhà nhỏ ở thành phố này, nói rằng sau này sẽ là nhà tân hôn của chúng tôi. Nhưng khi tôi nghĩ rằng mọi thứ đang dần trở thành hiện thực, sau khi tốt nghiệp sẽ mặc váy cưới và kết hôn với anh, mọi thứ dường như âm thầm lệch khỏi quỹ đạo ban đầu. Ví dụ như, giáo viên của Nghiêm Tuân luôn muốn tăng thêm giờ thí nghiệm vào cuối tuần. Ví dụ như, anh từng nói rằng không thể ngủ ngon nếu không ôm tôi, nhưng giờ đây lại quay lưng về phía tôi khi ngủ. Ví dụ như, số lần anh chủ động gọi cho tôi ngày càng ít đi. Và một ví dụ khác nữa, lần đầu tiên anh quên ngày kỷ niệm của chúng tôi. Tôi không biết vì anh sửa mật khẩu điện thoại nên quên ngày kỷ niệm, hay vì quên ngày kỷ niệm mà anh đã sửa lại mật khẩu điện thoại. Khi y tá đến xử lý vết thương cho tôi cắn răng chịu đựng, im lặng. Em mạnh mẽ lắm đó. Cô y tá vừa xoa thuốc cho tôi vừa nói cô gái đằng kia chỉ bị chảy xước chút thôi mà khóc lóc như gì. Bạn trai em ấy đã phải dỗ dành một lúc lâu rồi. Tôi mỉm cười với cô ấy.
cô ấy không biết rằng người đằng kia chính là bạn trai của tôi. Sau khi tiêm phòng uốn ván, tôi đi ra cửa bệnh viện, lấy điện thoại ra và gửi một tin nhắn cho Nghiêm Tuân. Hôm nay em định qua đó, anh ở đâu? Vài giây sau, Nghiêm Tuân nhắn lại, xin lỗi Nguyện Nguyện, tuần này phòng thí nghiệm bận quá. Anh vẫn còn ở đó, hay là tuần này em đừng sang nhé? Tôi chăm chú nhìn những dòng chữ trên màn hình, rồi bật cười. Gió thổi làm đau mắt, tôi nhắn lại, được. Chương 2, sự thật và đắng cay. Thực ra, tôi cũng không về nhà ngay. Tôi đến nhà của Nghiêm Tuân, lặng lẽ cất món quà kỷ niệm 7 năm mà tôi đã chuẩn bị vào trong tủ. Đó là quyển sổ lưu niệm ghi lại những khoảnh khắc suốt 7 năm yêu nhau. Tôi đã kỳ công tích cóp những tấm ảnh, thư từ, cuống vé xe, tất cả đều được dán tỉ mỉ vào sổ. Khi chúng tôi mới bắt đầu yêu xa trong những năm đầu đại học, mỗi lần chia tay tại ga tàu, tôi đều khóc, anh nhìn tôi khóc, mắt cũng đỏ hoe theo. Chúng tôi không muốn rời xa nhau ở sân ga, nhiều lần lỡ chuyến tàu, lại nắm tay nhau đi mua vé bổ sung. Lúc đó, anh nói với tôi rằng mỗi tuần anh sẽ viết thư cho tôi. Sau đó, anh thực sự đã làm như vậy suốt 4 năm liền. Tôi xem những lá thư đó như báu vật, sau này còn scan lại từng cái một, lưu giữ cẩn thận. Sau khi đóng cửa nhà của Nghiêm Tuân, tôi mở điện thoại lên và nhìn vào vòng bạn bè của Dư Quả Nhi. Đúng vậy, vì cô ấy phải chịu trách nhiệm cho việc vượt đèn đỏ gây tai nạn nên đã tiêm WeChat của tôi để chuyển tiền thuốc men. Trên WeChat, 5 phút trước, cô ấy vừa đăng một trạng thái mới lên vòng bạn bè. Hù hù, năm nay thật xui xẻo, may mà còn có anh ở bên. Bên dưới, dấu like của Nghiêm Tuân hiện lên chói mắt đến kỳ lạ. Đột nhiên, tôi thấy lòng mình tràn ngập sự không cam lòng. Tôi lấy điện thoại ra và gửi một tin nhắn WeChat cho Nghiêm Tuân, em bị gãy xương. Ngay lập tức, anh gọi điện thoại lại, sao vậy, Nguyện Nguyện? Sao tự dưng lại gãy xương? Em định đến gặp anh thì bị xe điện đụng phải, bác sĩ nói em không thể cử động trong 1 tháng. Em có thể đến ở cùng anh không? Nguyện Nguyện, đầu dây bên kia bật ra một tiếng cười nhẹ, em lừa anh phải không? Tôi sững người, anh biết em nhớ anh, nhưng gần đây anh bận việc thí nghiệm quá, thật sự không thể rời đi được. Anh dừng lại một chút, rồi tiếp tục, đợi anh qua đợt bận này, anh sẽ đến với em, được không? Nghiêm Tuân, xin lỗi Nguyện Nguyện, thầy đang gọi anh sẽ gọi lại cho em sau nhé. Nói xong, anh cúp máy, nếu không phải tận tai nghe thấy giọng nói dịu dàng của anh dành cho cô ấy, có lẽ tôi thật sự đã tin rằng anh bận rộn vì công việc thí nghiệm mà không thể đi đâu được. Tôi đứng lặng trước cửa nhà Nghiêm Tuân, một mình, với cánh tay phải cố định trong đai, còn bạn trai tôi thì bận rộn ở bên cạnh cô đàn em bị trầy xước. Anh thậm chí không cần kiểm tra mà đã kết luận rằng tôi đang nói dối anh. Hóa ra, không cần so sánh, không cần đấu đá, người chưa bắt đầu đã thua cuộc chính là tôi. Không lâu sau, Dư Quả Nhi lại cập nhật trạng thái bằng một tấm ảnh. Cảm ơn đàn anh vẫn luôn ở bên mình, hi hi, chỉ cần có anh ở đây thì mình không sợ gì cả. Nhìn bức ảnh này, tôi chợt tỉnh ngộ, tình yêu của tôi dành cho Nghiêm Tuân, sau 7 năm, vẫn trước sau như một, thậm chí còn sâu đậm hơn. Nhưng có lẽ, anh đã mệt mỏi, tôi rời đi, trở về ngôi nhà cũ ở quê. Đây là thứ duy nhất mà ông nội để lại cho tôi, căn nhà trong thành phố đã bị cô tôi bán từ lâu, mấy người lớn chia nhau tiền. Ngôi nhà không ai cần này lại trở thành nơi duy nhất tôi có thể nương náu. Không phải tôi không thể ở ký túc xá, nhưng vì tôi ở giường trên mà cánh tay phải của tôi không thể cử động. Lên xuống sẽ rất khó khăn. Bây giờ đã là kỳ nghỉ hè, đầu năm nay tôi và Nghiêm Tuân đã lên kế hoạch cho những việc quan trọng trong năm. Lúc đó, anh giục tôi nghỉ hè dọn đến nhà anh ở. Ông nội mất rồi, em ở nhà đó làm gì? Anh dịu dàng vuốt tóc tôi, Nguyện Nguyện, nếu anh mua nhà thì em sẽ có nhà, nơi này sẽ là nhà của em. Anh cũng từng ôm tôi khi tôi khóc không ngừng sau khi ông nội mất. Anh nói, Nguyện Nguyện, em còn có anh, sau này mỗi năm Tết đến, anh chính là người thân của em. Bây giờ, tôi đã dọn đến như lời đã hẹn, nhưng anh lại quên mất điều đó. Tôi mới nhận ra rằng, hóa ra việc quên đi cũng dễ dàng đến vậy. Cánh tay phải bị gãy hoàn toàn bất động, nhà cũ không có điều hòa, tay tôi nóng đến nỗi nổi rôm sảy, cả đêm không thể ngủ được. Tay trái không linh hoạt, tôi thậm chí không thể tự thắt bím tóc cho mình. Dư Quả Nhi đã chuyển chi phí điều trị cho tôi, nhưng vẫn đều đặn đăng trạng thái lên vòng bạn bè mỗi ngày. Đàn anh nói, cần ăn nhiều móng giò heo thì làn da mới có thể nhanh chóng khôi phục lại. Ui, cảm động quá, đàn anh còn tìm loại kem trị sẹo tốt nhất cho mình, có cái này thì không sợ để lại sẹo. Đàn anh đưa mình ra ngoài chơi, dù mình sợ nắng làm da bị sạm màu, nhưng đàn anh nói, phơi nắng nhiều sẽ giúp vận may đến, chuyện xui xẻo sẽ tan biến. Khi tôi một mình loay hoay tắm rửa, nấu nướng, mặc quần áo, chăm sóc bản thân, qua vòng bạn bè, tôi nhìn thấy bạn trai mình đang tỉ mỉ chăm sóc cho người khác. Có lẽ, để chứng minh rằng anh thật sự bận rộn, thậm chí anh còn không gửi một tin nhắn WeChat nào cho tôi. Sau đó, tôi nhìn thấy một lá thư trong vòng bạn bè của Dư Quả Nhi. Đó là một lá thư viết tay, đàn anh nói trước kia viết thư cho bạn gái, vì mình năn nỉ mãi nên cuối cùng anh đã đồng ý viết thư cho mình. Hi hi, thời buổi này còn ai được nhận thư viết tay nữa chứ?
Không phục thì đến chiến nhé. Kèm theo bức ảnh là một lá thư đầy chữ, nét chữ ấy là của anh, nét chữ mà tôi rất quen thuộc. Cũng từng rất trân trọng, tôi từng nghĩ rằng đây là sự lãng mạn và bí mật riêng của tôi với Nghiêm Tuân. Không ngờ, ngay cả điều này anh cũng dành cho cô ấy. Tôi ngẩn ngơ nhìn màn hình, khóe mắt cay xè, cuối cùng, sau bao ngày, nước mắt trào ra không thể ngăn được. Tôi chặn số của Nghiêm Tuân, cũng không xem vòng bạn bè của Dư Quả Nhi nữa, chỉ nhắn tin hỏi cô ấy qua WeChat về khoản bồi thường ngoài chi phí điều trị. Tôi biết, cô ấy chắc chắn sẽ nghĩ rằng tôi đang vòi tiền và sẽ nhờ Nghiêm Tuân giúp đỡ. Không lâu sau, cô ấy gửi tin nhắn WeChat, cô là Trầm Nguyện. Tiếp theo đó là một cuộc gọi video, vì vậy tôi chặn luôn cả cô ấy. Thật ra, tôi cũng không phải muốn tiền bồi thường gì. Nhưng câu chuyện đẫm lệ này cũng cần phải có một hồi kết. Ở nhà được một tuần, tôi nhận được điện thoại từ một người bạn cấp 3. Trời ơi, cậu chạy đi đâu vậy? Nghiêm Tuân tìm cậu sắp điên rồi. Cô ấy hỏi tiếp, cậu ta nói cậu bị thương, tìm cậu khắp nơi, rốt cuộc là cậu đang ở đâu? Chương 3, ký ức và sự thay đổi. Đầu dây bên này, tôi im lặng. Lần cuối cùng Nghiêm Tuân tìm tôi khắp nơi là khi nào? À, là khi chúng tôi còn học năm 2 đại học, trong chuyến đi biển cùng nhau. Chúng tôi cãi nhau vì một chuyện vặt vãnh. Tôi tức giận ra ngoài chỉ với chiếc điện thoại trong tay. Chúng tôi đến một thị trấn ven biển chưa phát triển. Tôi cứ đi mãi, cho đến khi phát hiện mình đã lạc đường. Điện thoại thì hết pin, trời lại càng lúc càng tối. Tôi một mình bước trên con đường vắng lặng, xung quanh không một bóng người. Đúng lúc ấy, một nhóm người đi tới. Thì ra, người dân địa phương đang tổ chức lễ tế. Tôi vốn nhát gan, đứng đó sợ hãi, chân run lẩy bẩy. Nhưng tầm mắt tôi xuyên qua đám đông, nhìn thấy anh. Anh cũng ở trong đám đông ấy, gương mặt lo lắng, bồn chồn. Dưới ánh lửa, vầng trán đẫm mồ hôi của anh càng trở nên rõ nét. Chúng tôi nhìn nhau qua đám đông, bao nhiêu người như vậy, ánh lửa chói mắt như vậy, nhưng tôi chỉ nhìn thấy anh. Anh ngược dòng người, lao đến trước mặt tôi, mắt đỏ hoe, ôm chặt lấy tôi. Khoảnh khắc đó, người anh run lên, làm anh sợ muốn chết. Anh liên tục vuốt tóc tôi, Nguyện, tìm không thấy em. Anh thật sự sợ chết khiếp. Anh cõng tôi trên lưng, quay về nhà nghỉ, vừa đi vừa nói rằng ban nãy anh mới thật sự cảm nhận được ý nghĩa của câu đột nhiên ngoái đầu nhìn lại, người ấy ở dưới ánh đèn tàn lụi. Chú thích, câu trong bài thơ Thanh Ngọc Án của Tân Khí Tật. Anh còn bắt tôi hứa rằng, từ nay về sau, cho dù giận đến mức nào cũng không được chơi trò mất tích, không thể để anh tìm không thấy. Em sẽ không bao giờ chạy lung tung nữa, sau này nếu chúng ta lạc nhau, em nhất định sẽ ở một chỗ chờ anh. Tôi thì thầm, giọng ồm vì xúc động, áp vào lưng anh. Một lời đã định, anh thả tôi xuống, dưới ánh trăng, anh như một đứa trẻ, đòi ngoéo tay với tôi. Từ đó về sau, tôi thật sự chỉ ở yên một chỗ, không hề chạy lung tung. Mà người tách ra trước, lại chính là anh. Tôi không nói với bạn mình đang ở đâu, chỉ nhắn rằng tôi vẫn ổn, bảo họ không cần lo lắng. Nhưng 3 ngày sau, tôi vẫn gặp lại Nghiêm Tuân, trước cửa nhà, anh đứng đó, và bên cạnh là cô của tôi. Khi thấy tôi, cô ấy tỏ vẻ ngượng ngùng, cháu lớn rồi, có chuyện gì sao không thể nói đàng hoàng. Tiểu Nghiêm nhờ cô giúp tìm cháu, may mà cô còn nhớ đường đến nhà này. Nếu không thì cháu trốn ở nơi khỉ ho cỏ gáy thế này. Làm sao cậu ấy có thể tìm được cháu? Tôi không nói gì, cô ấy có lẽ cảm thấy chán, nên sau đó ở một lúc rồi rời đi. Chỉ còn tôi và Nghiêm Tuân đứng trước cửa. Nguyện, 2 tuần không gặp, anh có vẻ tiều tụy hơn rất nhiều, ánh mắt không còn sáng, râu trên cằm chưa cạo sạch. Anh bước lên, ôm chặt lấy tôi. Anh xin lỗi, Nguyện, giọng anh run run, về nhà với anh đi. Được không, Nghiêm Tuân? Tôi im lặng một lúc rồi mới lên tiếng. Anh đến đây để thương lượng chuyện bồi thường thay cho Dư Quả Nhi sao? Anh cứng người lại, cánh tay phải em không thể cử động, không thể đi thực tập. Anh cũng biết lần thực tập này rất quan trọng. Cơ hội thực tập này là kết quả của bao nỗ lực trước đó của tôi. Tháng 8 sẽ bắt đầu, nếu tôi thể hiện tốt, khả năng cao sẽ được giữ lại làm việc sau khi tốt nghiệp tại một tập đoàn nổi tiếng. Nhưng bây giờ, tôi phải từ bỏ cơ hội này. Anh nói xem, anh cảm thấy đàn em của anh nên bồi thường cho em bao nhiêu? Tôi nhẹ nhàng nói, mất công việc thì có phải bồi thường không? Đó không thể xem là vòi tiền cô ấy. Dĩ nhiên, nếu anh nghĩ em đang vòi tiền, và anh muốn ra mặt thay cô ấy. Nguyện, anh ôm chặt tôi hơn, giọng anh lộ vẻ đau khổ. Thật xin lỗi, anh sai rồi, anh thật sự không biết. Anh nói, anh thật sự không biết, nhưng rõ ràng, tôi đã gọi cho anh 2 lần. Lần đầu là khi tôi vừa bị đụng xe, cảnh sát giao thông đến để xác định trách nhiệm. Đây là lần đầu tôi gặp phải chuyện như vậy, lại bị thương, nên tôi rất sợ hãi. Tôi gọi điện thoại để nhờ anh đến giúp, nhưng anh không nghe máy. Lần thứ 2 khi anh nghe máy, tôi kể về việc gãy xương, nhưng anh lại nghĩ tôi đang lừa anh. Nguyện, về nhà với anh đi, được không? Anh đã hoãn kỳ thực tập hè rồi, anh cũng xin giáo viên nghỉ phép, để anh chăm sóc em thật tốt, được không? Giọng anh run rẩy, tôi nhẹ nhàng đẩy anh ra, giọng bình thản như mặt hồ phẳng lặng. Nghiêm Tuân, anh biết không,
Vốn dĩ em cho rằng có rất nhiều việc không thể tự mình làm được. Ví dụ như sau khi bị tai nạn, tự mình đi gặp bác sĩ, chụp X-quang, băng bó cột đai, xử lý vết thương, tiêm thuốc. Lại ví dụ như khi chỉ có tay trái cử động được, mặc quần áo thế nào, ăn uống ra sao, thậm chí tự cột tóc cho mình. Nguyện, mắt anh đỏ hoe, vẻ khổ sở nhìn tôi. Nhưng em đã sai, anh thấy đó, thật ra vết thương cũng không nặng. Tôi ngừng một lúc, rồi tiếp tục. Khi đó, em còn tưởng 3 tháng này không dựa vào anh thì chắc em không thể làm gì được. Tôi cười, chỉ vào chiếc kẹp trên đầu mình, nhưng chỉ trong 2 tuần, em đã có thể làm được nhiều việc bằng một tay. Anh thấy đó, ngay cả việc kẹp tóc, em cũng nghĩ ra cách. Nguyện, anh tiến lên một bước, tôi lắc đầu, lùi lại một bước. Nghiêm Tuân, em không cần anh, tôi khẽ khàng. Chúng ta chia tay đi. Anh ngây người nhìn tôi. Không, anh tuyệt đối không chia tay với em. Anh nắm chặt tay tôi, lòng bàn tay ướt đẫm mồ hôi nhưng giọng anh vô cùng kiên quyết. Nguyện, chúng ta về nhà đi, em cho anh cơ hội giải thích, được không? Anh và cô ấy thật sự không như em nghĩ, cô ấy chỉ là đàn em, bạn gái của anh là em. Về nhà, tôi nhẹ nhàng lặp lại. Đúng vậy, về nhà. Tôi chậm rãi lấy điện thoại trong túi ra bằng tay trái, tìm ảnh chụp trên vòng bạn bè của Dư Quả Nhi. Anh nói nhà là nơi này sao? Bức ảnh cho thấy Dư Quả Nhi đang selfie trong nhà của Nghiêm Tuân. Đến nhà đàn anh chơi, chật, nhà đàn anh rất sạch sẽ. Nghiêm Tuân ngẩn ngơ nhìn bức ảnh. Không phải như em nghĩ. Cô ấy muốn mượn một quyển sách, đúng lúc vừa đi ăn xong, đi ngang qua nhà, nên anh dẫn cô ấy lên lấy. Cô ấy chỉ ở đó 5 phút. Nguyện, giọng điệu anh gần như van xin. Anh và cô ấy thật sự không có gì cả, em tin anh được không? Anh nói, chỉ ở đó 5 phút. Nghiêm Tuân, anh có biết 5 phút đó em đang làm gì không? Em đi tắm và bị trượt chân ngã xuống sàn xi măng. Còn anh với cô ấy thì ở bên nhau, ngắm nhà, đăng lên vòng bạn bè. Trong 5 phút đó, em đang dùng iốt để tự xử lý vết thương mới. Tưởng rằng sau 2 tuần này, tôi đã có thể buông bỏ. Nhưng giờ phút này, nước mắt không kìm được vẫn lăn dài trên má. Tôi mới nhận ra, những nỗi đau khổ và buồn bã đó chưa bao giờ rời xa. Nguyện, Nghiêm Tuân ôm tôi, luống cuống lau nước mắt cho tôi. Anh đáng chết, đều là lỗi của anh, em đừng khóc. Nguyện, em đừng khóc, được không? Em cho anh cơ hội bù đắp, chúng ta về nhà đi. Anh không đi đâu cả, không quan tâm đến ai cả, nhà anh không có bất kỳ ai vào nữa, được không? Tôi lắc đầu. Nghiêm Tuân, đó không phải là nhà của em, đó là nhà của anh. Tôi nhẹ nhàng đẩy anh ra. Anh đi đi, em phải vào nhà. 100 ngày sau khi em bình phục, em sẽ đến chỗ anh để lấy đồ đạc. Nghiêm Tuân không chịu rời đi. Anh không đồng ý chia tay mà ở lại ngôi nhà cũ, lo cho tôi từng bữa ăn, từng việc nhỏ nhặt trong nhà. Mỗi sáng thức dậy, trên bàn đã có sẵn ly nước ấm. Trong nhà tắm, nước đánh răng đã được chuẩn bị, kem đánh răng đã được nặn ra. Anh vốn là người 10 ngón tay không dính nước. Trước đây khi ở bên nhau, tôi luôn là người nấu ăn. Nhưng bây giờ, nhìn công thức, anh có thể nấu một nồi canh xương. Tôi bảo anh đừng làm vậy nữa, nhưng giọng anh lại gần như van xin. Nguyện, anh biết trong lòng em oán hận anh, nhưng trước khi vết thương của em bình phục, hãy để anh chăm sóc em, đừng đuổi anh đi, được không? Tôi nhìn anh, chợt hoang mang. Nếu là trước đây, chắc chắn tôi sẽ cảm thấy đây là vì anh yêu tôi. Nhưng hiện giờ, tôi không thể xác định được, anh làm những điều này là vì yêu, hay là vì áy náy, vì muốn cô đàn em kia không cảm thấy có lỗi. Anh thật sự là đang chăm sóc tôi, hay là sợ tôi gây phiền phức cho cô ấy, hay là sợ tôi làm ầm ĩ mọi việc, khiến cô ấy chật vật trong trường. Tôi chợt nghĩ đến chuyện, nếu ngày đó cô ấy không đụng phải tôi, có phải tôi sẽ mãi mãi không biết anh đối với cô ấy đã chăm sóc dịu dàng đến mức nào. Và trong 4 năm chúng tôi yêu xa, có thể anh cũng từng có một cô đàn em như vậy, chỉ là tôi không biết. Nghĩ đến đó, tôi chợt nhận ra một điều, đó là bất kể Nghiêm Tuân đối xử tốt với tôi thế nào, chúng tôi cũng không thể quay về như trước. Bởi vì sự tin tưởng tuyệt đối vào anh ấy đã dần dần bị sự nghi ngờ không thể kiểm soát được bao trùm, nó sẽ vĩnh viễn không quay lại được. Buổi tối, tôi ngồi trên bậc thềm ngôi nhà cũ, ngẩn người nhìn cây ngô đồng trước sân. Trường trung học của chúng tôi cũng có một cây ngô đồng giống như vậy. Sau khi kết thúc năm 12, tôi không làm bài thi tốt lắm. Chủ nhiệm lớp gọi tôi vào văn phòng, hỏi có phải vì yêu đương mà bỏ bê việc học hành không. Sau khi ra khỏi phòng giáo viên, tôi dụi đôi mắt đỏ hoe. Trong tiết tự học buổi tối, Nghiêm Tuân không nói một lời, đưa tôi đến dưới gốc ngô đồng. Dưới tảng cây, tôi ngước lên nhìn anh, không hiểu anh định làm gì. Anh bỗng cúi đầu, nhẹ nhàng hôn lên môi tôi. Đó là lần đầu tiên chúng tôi hôn nhau, cũng là nụ hôn đầu tiên của cả hai. Tôi mở to mắt, gần như nín thở vì sợ, nhưng chỉ một cái chớp mắt, anh đứng thẳng dậy, hơi ngượng ngùng. Anh nghe nói trường mình có truyền thuyết, nếu hôn nhau dưới gốc ngô đồng này thì có thể truyền vận may của mình cho người kia. Thật sao? Tôi không tin lắm. Đương nhiên, anh xoa đầu tôi, nhắm mắt lại ước nguyện, phượng hoàng đậu trên cây ngô đồng. Tôi nguyện đem vận may của mình sang cho Nguyện, lần thi tiếp theo chắc chắn phất cờ chiến thắng.
Tôi buồn cười trước vẻ nghiêm túc của anh, chỉ hỏi anh, nhưng anh cho hết vận may sang cho em thì anh sẽ ra sao? Đêm hôm đó, ngọn đèn đường dưới gốc cây bị hỏng, xung quanh yên tĩnh, cả thế giới như chỉ còn ánh trăng, cây ngô đồng và chúng tôi. Anh nói, đồ ngốc, vận may của anh chính là em. Sau đó, có lẽ ngô đồng linh nghiệm thật, chúng tôi đều thi đại học rất tốt, đỗ vào trường mình mong muốn và còn trở thành đôi tình nhân kiểu mẫu trong mắt bạn bè. Mấy năm trôi qua, những cặp đôi trong lớp thời cấp 3 đã dần chia tay. Vào những dịp nghỉ đông, nghỉ hè, khi họp lớp, người tham gia càng ngày càng ít. Mùa đông năm tư, chúng tôi tham gia buổi họp lớp, trời đổ tuyết, hai chúng tôi tay trong tay quay về trường, đi đến dưới gốc ngô đồng. Khi nhắc đến những cặp đôi đã chia tay, tôi cảm thán, nếu sau này chúng ta không đến được với nhau, em nghĩ mình cũng sẽ không đi họp lớp nữa. Lời chưa dứt, anh đã véo miệng tôi. Khi tôi phản đối, anh ôm lấy tôi từ phía sau. Không được nói bậy, sao chúng ta có thể không đến được với nhau? Người anh ấm áp, gõ nhẹ mũi tôi, cả đời anh chỉ kết hôn một lần, và chỉ có một người vợ, chính là Trầm Nguyện. Sau này tôi nghĩ, có lẽ Ngô Đồng cảm thấy chúng tôi quá tham lam. Vì vậy lần thứ hai ước nguyện không còn linh nghiệm. Ở nông thôn, rất nhiều người giao hàng không muốn giao hàng đến tận nơi. Hình như Nghiêm Tuân đã thêm tiền để họ giao hàng đến tận nhà. Hôm nay, khi anh đang rửa chén, tôi ra mở cửa. Đó là một người giao hàng, đây là gói hàng phải trả tiền. Tôi định về phòng lấy điện thoại thì Nghiêm Tuân bước tới, nhưng vì tay anh ướt nên nhờ tôi lấy điện thoại trong túi ra để thanh toán. Nhưng khi cầm điện thoại lên, tôi ngẩn người, tôi không biết mật khẩu điện thoại của anh cũng lập tức nhận ra điều này, hơi do dự rồi nói khẽ, 0523, 0523. Tôi không nhạy cảm lắm với những con số, nhưng ngay lập tức tôi đã nghĩ ra con số này tượng trưng cho điều gì. Là sinh nhật của Dư Quả Nhi, khi cảnh sát giao thông viết biên bản tai nạn, trong đó có số chứng minh nhân dân của cả hai. Tôi không tin nổi nhìn anh, không thể tin được rằng anh đã đổi ngày kỷ niệm của chúng tôi thành sinh nhật của cô gái đó. Anh cũng nhận ra vẻ mặt của tôi, liền hiểu rằng tôi đã biết điều gì. Anh luống cuống vội vàng lau tay, mở gói hàng, bên trong là mấy gói canxi, tổ yến và một tuyếp gel trị sẹo. Những ngày này, anh chăm sóc tôi rất tốt, nhưng khi nhìn thấy tuyếp gel có nhãn tiếng Anh kia, tôi không thể không nhớ đến trạng thái trên vòng bạn bè của Dư Quả Nhi. Nguyện, anh lo lắng nhìn tôi, chuyện này không như em nghĩ đâu. Đó là do một lần đánh cuộc, quy định người thua phải thay sinh nhật người thắng làm mật khẩu trong 3 tháng, cho nên tôi không muốn nghe nữa, cầm tuyếp gel kia lên, lạnh lùng cắt ngang, em nghe nói loại thuốc này có tác dụng rất tốt. Anh sửng sốt, chưa dứt lời, tôi đã ném mạnh tuyếp gel xuống đất. Vậy nên anh mua cho em là vì cô ấy đã dùng tốt. Anh ngẩn ngơ nhìn tôi quay lưng đi, đồ cô ấy dùng, em không cần. Nguyện, Nghiêm Tuân im lặng, cúi đầu nhặt tuyếp thuốc lên, giọng như van nài, em đừng như vậy, được không? Đúng vậy, tôi cũng không muốn như vậy, sao tôi lại biến thành thế này? Nhưng Nghiêm Tuân, là vì anh thay đổi, nên tôi cũng thay đổi. Tôi trở nên khắc nghiệt, chua ngoa, lòng đầy phẫn nộ và bất bình. Tôi đau khổ, nên muốn tổn thương người khác, để họ cũng cảm nhận được nỗi đau của tôi. Tôi cảm thấy không công bằng, nên liên tục làm tổn thương người khác để bù đắp cho mình. Như vậy, chúng ta, một ngày nào đó, sẽ từ những người yêu thương nhau nhất, trở thành đôi tình nhân căm hận nhau. Tôi sẽ mãi mãi không quên được khoảnh khắc khi tôi nghe qua bức mành, bạn trai mình dịu dàng an ủi một người con gái khác. Và cũng mãi mãi không quên được con số 0523 này. Và anh có thể mang cảm giác tội lỗi vì phản bội này bao lâu? Chương 4, lời tạm biệt dưới ánh trăng. Đêm đó, Nghiêm Tuân kể cho tôi nghe mọi chuyện về Dư Quả Nhi. Anh nói rằng, kẻ mà Dư Quả Nhi từng hẹn hò là một tên lưu manh, thường xuyên đến trường quấy rối cô ấy, khiến cô ấy ngày nào cũng sống trong sợ hãi. Trong một lần làm thí nghiệm, cô ấy đã phạm sai lầm nghiêm trọng về dữ liệu, mấy người đàn chị cùng khoa đã phải thức liền mấy đêm để sửa chữa. Điều này khiến những người khác có thành kiến với cô ấy. Cô ấy không nơi nương tựa, lại không có bạn bè, chỉ có thể nhờ anh giúp đỡ. Vì vậy, buổi tối sau khi khoa họp tan ra, anh sẽ đưa cô về ký túc xá. Anh cũng hướng dẫn cô trong việc học, giúp cô làm những thí nghiệm khó. Cô ấy vì cảm ơn mà mời anh ăn cơm, mỗi lần họp, cô ấy sẽ mua cà phê cho anh. Còn về lá thư viết tay kia, anh giải thích rằng đó là do khi cô vừa bị tai nạn xe, lại bị thầy giáo mắng. Anh đã an ủi cô khóc lóc và nói rằng mình chưa từng nhận được lời động viên nào, dè dặt hỏi anh có thể viết cho cô một lá thư động viên không. Anh còn nói, thư gửi cho cô ấy khác hoàn toàn với những lá thư anh từng viết cho tôi. Em ấy biết anh có bạn gái, anh ôm tôi, Nguyện, mật khẩu di động anh đã đổi lại rồi. Chúng ta hãy xem đây như một ngày kỷ niệm mới, được không? Tôi yên lặng để mặc anh ôm, nhưng không nói lời nào. Làm sao chúng tôi có thể tiếp tục? Ngày kỷ niệm sở dĩ là ngày kỷ niệm, không phải chính là vì nó chỉ có một, là ngày đặc biệt sao? Ban đầu, anh chỉ cảm thấy cô ấy cô độc, rất khó khăn, nên muốn chăm sóc cô ấy. Nguyện, anh thật sự chưa bao giờ nghĩ đến việc sẽ ở bên cô ấy.
Đúng vậy, cô đàn em của anh chỉ có một mình, cô ấy chỉ có người đàn anh là anh để dựa vào. Tôi không cần biết cô đàn em đó cố ý hay vô tình chơi trò mập mờ để tiếp cận anh, nhưng còn anh, chẳng lẽ anh đã quên rằng tôi cũng chỉ có một mình, và người duy nhất tôi có thể dựa vào chính là anh. Trong bóng đêm, chúng tôi ngồi cạnh nhau dưới gốc ngô đồng. Tôi bình tĩnh hỏi anh nói rằng anh chỉ quan tâm cô ấy, vậy anh có cảm thấy sự quan tâm, chăm sóc của mình đã vượt quá giới hạn không? Anh im lặng, không trả lời. Anh có mệt không? Tôi hỏi anh ngẩng đầu, nhìn tôi đầy thắc mắc. Cùng lúc phải chăm sóc hai người, tôi nhìn anh, giọng vẫn bình thản, không gợn sóng. Anh có mệt không? Có lẽ anh không mệt, thậm chí là còn tận hưởng. Nhưng tôi thì mệt mỏi quá. Nguyện, cho anh một cơ hội nữa. Anh ôm chặt tôi, anh đã xóa số cô ấy rồi, sẽ không bao giờ liên lạc với cô ấy nữa. Hãy cho chúng ta một cơ hội nữa, được không? Cuối cùng, tôi bật khóc thành tiếng. Khi em bị chiếc xe điện không giảm tốc độ hất ngã xuống đất, em hoàn toàn choáng váng. Đó là lần đầu tiên em cảm nhận được rằng cái chết chỉ là một khoảnh khắc ngắn ngủi. Nước mắt tôi lăn dài, nhìn anh. Khi đó, em run rẩy gọi cho anh, muốn làm nũng với anh, nói với anh rằng em sợ thế nào, gãy xương đau ra sao. Em cũng rất nhớ anh, muốn anh ôm em một cái, nói với em câu, đừng sợ, có anh ở đây. Nhưng tại sao lại để em nhìn thấy anh và cô ấy ở bên nhau trong bệnh viện? Em luyến tiếc anh đến mức không đủ can đảm để vén tấm rèm trong bệnh viện lên. Chỉ có thể âm thầm rời đi một mình. Cơ hội em đã cho rồi mà. Nước mắt tôi không ngừng rơi. Trong điện thoại em đã nói rõ ràng với anh. Tôi ôm mặt, nước mắt giàn giụa. Rõ ràng là em đã nói với anh rồi. Đêm đó tôi khóc rất lâu. Bao nhiêu sức lực để gắng gượng kiên cường, bao uất ức nén nhịn, giờ như cơn hồng thủy vỡ đê, ào ào trút xuống. Tôi đau khổ vì tôi quá yêu anh. Bao đêm thao thức vì đau, tôi trằn trọc không ngủ được. Nước mắt tuôn rơi nhìn lên trần nhà. 7 năm qua như những giọt mực nhỏ lên giấy trắng, chiếm lấy tâm trí tôi, khiến tôi không thể kiềm chế mà nhớ về anh. Đã bao lần, nỗi nhớ nhung mãnh liệt khiến tay tôi run rẩy, muốn gọi điện thoại cho anh. Nhưng lý trí buộc tôi phải xem đi xem lại vòng bạn bè của Dư Quả Nhi. Để bản thân tỉnh táo lại, để buông bỏ, tôi thật sự đau khổ. Từ thời niên thiếu yêu thương, 7 năm say đắm, anh đã hiện diện trong từng tế bào ký ức của tôi, chiếm trọn tuổi thanh xuân của tôi. Làm sao tôi có thể dễ dàng buông tay, nhưng anh đã thay đổi. Anh buộc tôi phải rút xương xẻ thịt, chịu đựng đau đớn, tách anh ra từng chút một khỏi cuộc đời tôi. Đầu tháng 8, tôi tháo điệu ra kiểm tra lại, xương phát triển tốt. Cuối tháng 8, cánh tay phải của tôi có thể hoạt động đơn giản. Tôi từ chối lời đề nghị đến nhà Nghiêm Tuân để tiếp tục tĩnh dưỡng. Tôi quay trở lại trường, Nghiêm Tuân lặng lẽ đưa tôi về ký túc xá. Dường như anh nhận ra rằng lần này tôi đã quyết tâm chia tay với anh. Năm thứ 3 nghiên cứu sinh không có lớp học, tôi vừa chuẩn bị luận văn tốt nghiệp vừa tìm việc làm. Bộ phận nhân sự của tập đoàn trước đó từng hỏi tôi liệu tháng 9 tôi có đồng ý đến thực tập không, nhưng tôi đã từ chối. Tôi gửi hồ sơ xin việc của mình đến Bắc Kinh, Thượng Hải, Quảng Châu và Thâm Quyến. Nghiêm Tuân vẫn còn trong danh sách bị chặn của tôi, nhưng anh thường xuyên đến tìm tôi, nhờ nhiều người khuyên nhủ, bao gồm bạn cùng lớp thời cấp 3, bạn thân tôi, bạn cùng phòng, đàn chị của anh, thậm chí cả bố mẹ anh. Đàn chị tiến sĩ của anh hẹn tôi uống cà phê, nói với tôi rằng Dư Quả Nhi đã được chuyển đến một giáo viên khác mới chuyển về. Người giáo viên trước đây không thích cô ấy lắm, cô ấy làm việc chậm hay mắc lỗi. Thật lòng mà nói, không ai trong chúng tôi thích cô ấy cả. Tình cờ người giáo viên mới đến không có sinh viên hướng dẫn, nên cô ấy được chuyển sang, giờ cô ấy không còn họp chung với chúng tôi nữa. Trong quán cà phê, chị ấy hỏi tôi, thế nào? Có hả giận chút nào không? Tôi lắc đầu, hả giận sao? Hình như tôi không có cảm giác gì. Cô ấy thế nào? Thật ra tôi cũng không quan tâm. Bạn thân tôi cũng đến khuyên nhủ, mày định chia tay thật sao? Mày biết xã hội này rất khó để tìm được người con trai đối xử với mày tốt hơn Nghiêm Tuân. Mày có thể đảm bảo người tiếp theo sẽ kiên trì yêu mày suốt 7 năm không hề thay đổi sao? Bạn cùng phòng tôi cũng hỏi, cậu thật sự không hối hận chứ? Bạn học cấp 3 của chúng tôi, bạn thân của anh ấy, còn gọi điện thoại cho tôi cả tiếng đồng hồ. Cậu biết đợt đó khi chơi trò viết thư tình, Nghiêm Tuân rút thăm được không phải là cậu. Người rút thăm trúng tên cậu là tôi. Cậu ấy muốn đổi với tôi đùa rằng muốn có quả bóng rổ có chữ ký ngôi sao kia. Bình thường quả bóng rổ đó cậu ta không cho ai sờ đến, vậy mà lại đưa cho tôi thật, chỉ để có lý do chính đáng tiếp cận cậu. Cuối cùng, cậu ấy nói, Trầm Nguyện, bao năm qua đi, chúng tôi đều thấy cậu ấy thật sự quan tâm đến cậu. Tình cảm 7 năm nên được trân trọng, nếu các cậu chia tay, thì thật sự quá đáng tiếc. Đúng vậy, tình cảm 7 năm phải được trân trọng. Chính vì trân trọng nên tôi mới rời khỏi anh, bởi vì chuyện của Dư Quả Nhi, trước sau vẫn giống như một cây gai nhỏ ghim trong cổ họng tôi, như một chiếc kim nhỏ ẩn sâu trong đáy lòng. Nhìn không thấy, sờ không được, nhưng chỉ cần chạm nhẹ vào là có thể cảm nhận được đau đớn. Ngày tháng sau này, tôi sẽ canh cánh trong lòng việc anh từng phản bội,
còn anh sẽ khó chịu vì sao tôi mãi không buông bỏ sai lầm đó. Tôi sẽ nghi thần nghi quỷ, luôn lo sợ anh lại một lần nữa thay lòng đổi dạ, còn anh sẽ cảm thấy gò bó, lòng đầy áy náy. Hai người như vậy có thể yêu bao lâu, đi được bao xa? Khi đó, tình cảm chúng tôi trân trọng sẽ còn lại được bao nhiêu? Tháng 3, tôi nhận được đề nghị từ một công ty ở Bắc Kinh. Luận văn tốt nghiệp đã sửa chữa hoàn chỉnh, công ty gọi điện hy vọng tôi có thể đến thực tập trước khi tốt nghiệp. Không biết sao Nghiêm Tuân lại nghe được tin này. Hôm đó, trời mưa rất to, khi tôi bung dù đi xuống thì thấy Nghiêm Tuân đã đứng dưới ký túc xá, dầm mưa đợi tôi 3 giờ liền. Nguyện, trên mặt anh, không rõ là mưa hay nước mắt, em thực sự phải đi sao? Tôi nghiêng dù che cho anh. Tuân, đừng như vậy, sẽ bị cảm lạnh. Mắt anh hiện lên tia sáng, giọng nói lắp bắp. Nguyện, em, nói gì? Tôi nhìn vào mắt anh, đôi mắt này trước kia trong veo sáng ngời, khi nhìn tôi luôn đầy tình yêu, tôi rất thích đôi mắt ấy. Tuân, chúng ta lại đi biển nhé. Thị trấn nhỏ bên bờ biển, nơi chúng tôi từng đến vài năm trước, chưa khai phá, giờ đã phát triển thành một điểm du lịch nổi tiếng. Gió biển đầu xuân mang theo hơi lạnh, buổi chiều, tôi và Nghiêm Tuân sánh bước bên nhau trên bờ biển, ngắm nhìn ánh hoàng hôn dần buông xuống. Thị trấn nhỏ đã thay đổi, tốt hơn, không thể nhận ra. Mà chúng tôi cũng đã thay đổi, anh biết và tôi cũng biết. Hai chúng tôi cứ nắm tay nhau như thế, lặng lẽ nhìn mặt trời lặn dần, đợi đám đông ồn ào từ từ tản đi. Chúng tôi ngồi trên bờ cát, hàn huyên về những kỷ niệm cũ. Khi anh truyền giấy cho tôi suýt bị thầy bắt gặp lúc học cấp 3, về lần anh bất ngờ bay đến trường tôi thời đại học, hay về buổi tối anh đến trường học cùng tôi tiết tự học, hai người ăn chung một tô mì, mà tô mì ấy ngon làm sao. Đó là kỷ niệm, cũng là lời chia tay. Mãi đến khi trăng lên, tôi đứng dậy, anh cũng đứng dậy, dưới ánh trăng, tôi không nhìn rõ vẻ mặt anh, là không cam lòng, là hối hận, hay là khổ sở. Nhưng tôi biết, bất luận thế nào, mọi thứ cũng nên kết thúc. Nguyện, giọng anh rất nhẹ, thật sự không thể sao. Tôi lắc đầu, em đã yêu anh, thậm chí có thể nói hiện giờ em vẫn yêu anh. Em muốn bảo vệ phần ký ức về mối tình này, để khi em 80 tuổi, nhớ lại tình cảm này. Em có thể nói với chính mình, em đã yêu say đắm, và chia tay một cách đàng hoàng, em không làm thất vọng bản thân. Tuân, tôi bước lên một bước, lần cuối cùng nhẹ nhàng ôm anh, tạm biệt 7 năm thanh xuân của tôi. Tạm biệt, gió biển mang theo hơi lạnh thổi tung tóc tôi, chúng tôi lặng lẽ ôm nhau. 7 năm này, cảm ơn anh khóc, nước mắt từng giọt rơi xuống bờ cát. Tôi buông anh ra, quay người rời đi. Ở thị trấn biển nhỏ này, chúng tôi từng nhìn nhau qua đám đông tấp nập, từng ôm nhau, từng hứa với nhau sẽ không bao giờ xa cách. Nhưng cuối cùng, chúng tôi vẫn rời xa nhau, và lần này, tôi không quay đầu nhìn lại. Ngoại truyện 1, nỗi nhớ không bao giờ phai. Trầm Nguyện đã rời đi, em chuyển đến Bắc Kinh, dường như em không còn giữ liên lạc với bất kỳ ai ở đây. Tôi biết, em đang trốn tránh tôi. Tôi bắt đầu làm việc ở một công ty địa phương, đồng nghiệp xung quanh thường hỏi tôi đã có bạn gái chưa. Nhiệt tình giới thiệu cho tôi vài người, tôi cương quyết từ chối. Hơn một lần, giữa đêm, trong giấc mơ, tôi thấy mình quay lại ngày hôm đó. Ngày hôm đó, tôi không nhận cuộc gọi từ Dư Quả Nhi, mà là từ Trầm Nguyện. Ở đầu dây bên kia, em thút thít kể rằng mình bị xe điện đụng phải và gãy xương. Tôi vội vàng chạy đến bệnh viện, khi thấy tôi đến, em nhìn tôi với đôi mắt đỏ hoe. Tôi đau lòng ôm lấy em làm nũng trong vòng tay tôi. Tuân, em đau quá, đau đến mức không nhấc tay lên nổi, em có bị tàn tật không? Tôi hôn lên trán em, dịu dàng trấn an, không sao đâu, em đừng sợ, có ông xã ở đây, mọi việc sẽ ổn thôi. Em gật đầu, ngoan ngoãn đáp, dạ. Em kể tôi nghe về vụ tai nạn, rằng em đang băng qua đường khi đèn xanh lại bị một chiếc xe điện đụng phải. Cô gái lái xe đó vì vừa chạy vừa xem điện thoại nên không thấy đèn đỏ, cũng không thấy em, thậm chí còn không hề giảm tốc độ. Khoảnh khắc bị đụng vào, thật sự em rất sợ, tưởng là mình sẽ chết. Em run nhẹ trong vòng tay tôi, làm lòng tôi dâng lên nỗi tự trách. Nguyện, xin lỗi, đáng lẽ anh nên xem điện thoại sớm hơn. Nếu tôi xem điện thoại sớm hơn, tôi đã có thể ở bên em sớm hơn. Và em sẽ không phải sợ hãi như vậy. Không sao, em sụt sịt, anh đã tới rồi đây mà. Em biết anh đang bận, nhưng khi nhìn thấy điện thoại, anh sẽ gọi lại cho em ngay mà. Em luôn bao dung, luôn tin tưởng tôi. Tôi đưa em đi kiểm tra mọi thứ. Về đến nhà, mặc kệ vết thương khắp người và cánh tay phải không thể động đậy, em vẫn lục lọi mở vali ra. Tôi hỏi em làm gì, em ra vẻ bí mật bảo tôi nhắm mắt lại. Rồi một quyển sổ lưu niệm xuất hiện trước mặt tôi. Thì ra hôm nay em đến là muốn tạo bất ngờ cho tôi. Kết quả là niềm vui bất ngờ suýt chút nữa biến thành kinh hãi bất ngờ. Em bĩu môi nói nhỏ, bây giờ còn đau không? Tôi nhìn những vết thương trên người em, lòng đau như cắt. Em gật đầu, rồi lại lắc đầu, mỉm cười, đúng là rất đau, nhưng có anh bên cạnh thì hình như không đau lắm. Chúng tôi rúc vào nhau, cùng lật xem quyển sổ lưu niệm. Chúng tôi trò chuyện hết chuyện này đến chuyện khác, tay phải của em bị cố định treo lại,
động đến là đau, nhưng mắt em vẫn cong cong, đáng yêu như một con hồ ly nhỏ. Tình nồng ý đậm, tôi không kìm được quay sang hôn em. Em phản đối, em là người bệnh đó, anh có tình người không vậy? Sau đó, tôi hoãn việc thực tập và những việc khác. Tập trung ở nhà chăm sóc em, dưới ánh đèn vàng ấm áp, mỗi khi nấu xong một món, quay lại, tôi lại thấy em ngồi trong bếp, nghiêng đầu nhìn tôi. À Tuân, em cười tươi như hoa, đẹp không gì tả được, em muốn được sớm lấy anh. Chỉ là muốn thôi hả? Tôi bước qua, véo nhẹ chóp mũi em nghĩ gì vậy? Đời này em chỉ có thể lấy anh thôi. Vô số lần tỉnh giấc giữa đêm, tôi ước gì mình có thể ở mãi trong mơ. Nếu có một chiếc máy thời gian đưa tôi quay về ngày đó, tôi bằng lòng trả bất kỳ giá nào. Lúc đó, tôi sẽ từ chối đề nghị giúp đỡ của Dư Quả Nhi, sẽ giữ khoảng cách với cô ấy, thay vì ôm tâm lý may mắn, một bên hưởng thụ tình yêu và sự tin tưởng của Nguyện Nguyện, một bên chơi trò mập mờ với đàn em. Tôi đã sai, rất sai, nhưng giấc mơ cũng chỉ là giấc mơ, thời gian không thể quay ngược. Nguyện Nguyện đã rời đi, tôi dùng hết mọi cách, nhưng em vẫn không quay đầu lại. Trên bờ biển, nơi chúng tôi từng ôm hôn nhau, em rời khỏi tôi, không ngoảnh lại mà bước đi. Nhưng em vẫn tốt như vậy, tốt đến giây phút chia tay cuối cùng, em vẫn dịu dàng ôm tôi. Em nói, Tuân, tạm biệt, 7 năm này, cảm ơn anh. Lúc đó, tôi mới thật sự hiểu mình yêu em nhiều đến thế nào, luyến tiếc em ra sao. Cũng thật sự nhận ra rằng tôi đã mất em. Quyển sách Nguyện Nguyện làm, khi em đi rồi tôi mới tìm thấy trong tủ. Ngày em bị thương vốn là ngày kỷ niệm 7 năm của chúng tôi. Quyển sách này là món quà bất ngờ em dành tặng tôi. Lật trang đầu tiên, một hàng chữ thanh tú đẹp đẽ hiện ra, nguyện cùng Tuân lâu lâu dài dài. Nước mắt tôi rơi như mưa, người con gái tôi yêu nhất, người con gái từng yêu tôi nhất. Cuối cùng đã bị tôi đánh mất. Ngoại truyện 2, tái ngộ và bình yên. Năm thứ 2 làm việc tại Bắc Kinh, tôi gặp chồng mình. Anh làm việc cùng tầng với công ty tôi, là trưởng bộ phận bên cạnh. Tối hôm đó, ông chủ đã ly hôn của tôi lại đến rủ tôi đi ăn tối. Tôi lịch sự từ chối, nhưng lần này anh ta có vẻ không muốn bỏ cuộc. Đúng lúc ấy, anh đột ngột xuất hiện, mỉm cười ôm vai tôi. Nói với ông chủ, Lâm Tổng, đã hơn 7 giờ rưỡi rồi, anh còn muốn bạn gái tôi tăng ca sao? Sếp tôi ngây người, sau đó bỏ đi dưới ánh mắt mọi người. Anh đưa tôi ra thang máy, rời khỏi công ty. Tôi chưa kịp nói lời cảm ơn thì anh đã xin lỗi trước. Xin lỗi, tình huống ban nãy thấy cô có vẻ khó xử. Tôi không kịp suy nghĩ nhiều đã nói vậy. Anh ngượng ngùng nói, giờ nghĩ lại thì hình như không ổn lắm. Tôi cười cười, với tôi thì không sao cả, thực ra vậy càng tốt, sau này anh ta sẽ không làm phiền tôi nữa. Nhưng mà anh, ban nãy nhiều đồng nghiệp còn tăng ca nghe thấy, chỉ sợ ngày mai sẽ đồn khắp tầng. Trước kia, tôi không thân với anh, nhưng cũng biết anh là một người đẹp trai, sáng sủa, có năng lực, được nhiều người trong tòa nhà này thích. Tôi cũng không ngại, anh cười, vậy, cảm ơn anh, tôi nói rồi chuẩn bị rời đi. Đợi đã, anh chợt gọi tôi lại, hơi xấu hổ, vậy, nếu chúng ta đều không ngại, cô có muốn? Tôi ngơ ngác nhìn anh hít sâu một hơi, cô có muốn biến giả thành thật một chút không? Sau đó, chúng tôi ở bên nhau, chúng tôi đều không phải người Bắc Kinh, nên sau khi ở bên anh, mỗi cuối tuần chúng tôi cùng nhau dạo khắp phố phường Bắc Kinh. Chúng tôi lái xe đi Thảo Nguyên cắm trại ngắm sao, cùng nhau lên Hương Sơn ngắm lá đỏ, đến Sùng Lễ trượt tuyết. Chúng tôi cũng đến bãi biển xem pháo hoa, lên núi ngâm suối nước nóng, ngồi bên hồ câu cá. Anh sẽ đến quầy hàng trong Disneyland, mua cho tôi chiếc kẹp tóc lông xù mà tôi thích, rồi tự hào nói rằng hôm nay bạn gái anh là công chúa đẹp nhất ở đây. Khi đi tàu lượn siêu tốc ở Universal Studio, anh sẽ nắm chặt tay tôi, trấn an, yên tâm, anh sẽ không bao giờ buông tay em đâu. Chúng tôi cùng nhau nấu cơm, anh sẽ nấu món đậu hũ chiên mà tôi thích nhất, còn tôi sẽ nấu cháo cho anh, dặn dò anh phải giữ gìn dạ dày. Khi tôi bị ốm, sốt, cả đêm anh không ngủ, sợ rằng nhiệt kế đo tay sẽ đánh thức tôi. Anh nhẹ nhàng dùng trán thử nhiệt độ cho tôi, rồi tự hào nói rằng mình đoán độ chính xác hơn cả nhiệt kế. Năm ấy, khi mưa sao băng đến, tôi ham chơi quá mức, kéo anh ra ngoài giữa đêm để ngắm. Kết quả là ngồi đợi cả giờ mới thấy được một ánh sao băng. Đột nhiên, anh hét to lên như một đứa trẻ, tôi muốn mãi mãi ở bên Nguyện Nguyện. Những người qua đường đều đổ dồn ánh mắt về phía chúng tôi. Tôi hoảng hồn, kéo anh chạy đi, hai chúng tôi vừa chạy vừa cười, cho đến khi lạc vào một con hẻm yên tĩnh. Tôi nói, anh làm gì vậy? Nửa đêm còn quấy rầy người ta, coi chừng bị người ta ra đánh đấy. Anh cười, không còn cách nào khác, chẳng phải nói ước với sao băng là linh nghiệm nhất sao? Rốt cuộc có được một ngôi sao băng thì phải nắm bắt cơ hội chứ. Chúng tôi bật cười, anh rất yêu tôi, và tôi cũng rất yêu anh. 1 năm rưỡi sau, chúng tôi kết hôn. Cha mẹ chồng tôi là những người cởi mở, không chê hoàn cảnh gia đình tôi mà xem tôi như con gái, quan tâm mọi lúc mọi nơi. Không lâu sau, tôi mang thai, 9 tháng sau, con gái tôi ra đời. Khi con gái lên 3 tuổi, ngôi nhà ở quê sắp bị phá bỏ vì làm đường sắt, nên tôi đưa chồng và con về. Đồ đạc trong nhà đều được dọn từ ký túc xá về đây.
Con gái nghịch ngợm đẩy mấy thùng giấy chơi, kết quả một thùng bị đổ ra, thư từ bên trong rơi ra ngoài. Chồng tôi đến dọn, đùa, chà, vợ ơi, trước kia em được thích nhiều thế. Phần tình cảm trước kia của tôi anh biết, vì vậy tôi cười hỏi, vậy anh ghen hả? Anh lắc đầu, xếp thư vào lại trong thùng, nháy mắt nghịch ngợm với tôi, sao anh phải ghen, người viết thư này mới là người nên ghen với anh. Anh đi tới ôm tôi, cười nói, cuối cùng, người cưới được em là anh mà. Sau đó, chúng tôi gửi đồ đạc trong nhà về quê chồng, bao gồm cả thùng thư kia. Giải quyết xong mọi việc, con gái muốn xem trường tôi học, nên tôi dẫn chồng con đến trường cũ, nhưng giờ đây không được tự do ra vào nữa. Chồng tôi đi ra cửa hàng tiện lợi phía trước mua nước, tôi với con gái vừa đi vừa đếm lá phong rơi bên đường. Con bé đếm, rồi đột nhiên dừng lại, nhìn sang đối diện, mẹ, chú kia hình như đang nhìn mẹ. Tôi quay đầu nhìn và sửng sốt, bốn mắt nhìn nhau, có vẻ anh chần chừ, nhưng vẫn bước tới. Đã lâu không gặp, anh nói, đã lâu không gặp, tôi gật đầu. Con gái em sao? Anh cười, dạ phải, đáng yêu quá, rất giống em. Chú ơi, con bé ngây thơ hỏi, chú quen mẹ con ạ? Vậy chú có con gái không? Anh hơi ngẩn ra, mỉm cười ngồi xổm xuống. Không có, chú chưa có vợ nên chưa có con gái. Vậy à, vậy chú không giỏi bằng ba con có con gái nè. Tôi bước tới giữ con lại, nói, mặc. Anh đứng lên, trầm lặng một lúc, rồi nói, anh còn có việc, vậy anh đi trước. Tôi gật đầu, được, tạm biệt. Dứt lời, anh quay người đi về bên kia đường, tôi bế con gái tiếp tục đi về phía trước. Lá cây rơi lả tả, nhuộm vàng óng mặt đường, đi chưa được mấy bước, tôi đã gặp chồng vừa mua nước quay về. Bé con lập tức nhào vào lòng ba, chồng tôi một tay bế con, một tay lấy ly trà bưởi mật ong từ trong ngực ra đưa cho tôi. Tôi ngạc nhiên, sao anh lại để trong ngực, họ không cho túi sao? Anh cười, không phải, túi giữ nhiệt của cửa hàng tiện lợi bị hỏng, anh sợ lạnh quá nên ôm vào lòng cho ấm để em uống. Dù gì cũng thu rồi mà, con cũng muốn uống cái này. Con gái chỉ vào ly trà bưởi mật ong trên tay tôi. Không được đâu, chồng tôi cố tình trêu con, đây là ba giữ ấm cho mẹ, con chỉ được uống nước của mình thôi. Tôi mỉm cười, nắm lấy tay anh, trà bưởi mật ong này rất ngọt. Buổi chiều ngồi trên tàu về Bắc Kinh, nhìn khung cảnh lướt qua cửa sổ, tôi chợt nghĩ có lẽ đây là lần cuối cùng mình về quê. Em nghĩ gì vậy? Chồng hỏi tôi nhìn con gái đang ngủ say trong lòng mình, mỉm cười tựa vai anh. Tôi nghĩ, đến khi tôi 70-80 tuổi, liệu những đứa cháu của tôi có giống con tôi hôm nay, lục lọi những lá thư bám bụi lâu ngày, nài nỉ tôi kể chuyện thời trẻ. Khi đó, tôi có thể nói với chúng rằng, cho dù có gặp ông các cháu hay không, bà cũng không hối hận về quyết định của mình năm đó. Cô gái trong lá thư kia, thời tuổi trẻ đã yêu say đắm, tin tưởng không hề e ngại và cũng quyết liệt dứt khoát rời đi. Thanh xuân của cô không có gì tiếc nuối, cũng chưa bao giờ hối hận. Trên đây là chuyện ngôn tình, không quay đầu lại, tác giả Nguyệt Vi tiểu thố. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.